được Việt giúp và thuyết minh bởi Hitadaki Matsuji. Nói ra chắc các bạn không tin. Tôi tên là Vương Đại Đảm, biệt danh là hoàng tử nhảy disco ngoài nghĩa địa. Năm lớp 9 suýt nữa bị người ta, hay nói đúng hơn là thứ quái quỷ gì đó, dọa cho mất vía. Lúc đó, nhà tôi vừa chuyển đến một khu chung cư mới ở ngoại ô. Mới đến mức nào ư? Mới đến nỗi buổi tối có thể nghe thấy tiếng gió thổi vù vù trong căn hộ trống bên cạnh. Cảm giác mạnh cực kỳ. Lúc đó bố mẹ tôi suốt ngày đi công tác kiếm tiền, ném tôi cho bà nội chăm. Vốn tưởng chỉ là đổi chỗ ở, tiếp tục cuộc sống giàu sôi lửa bỏng năm lớp 9 của tôi. Nhưng ai mà ngờ được, đêm đó tôi may mắn đụng phải truyền thuyết đô thị. Truyền thuyết đô thị thật đấy. Lúc ấy, nhà tôi vừa chuyển đến khu chung cư mới, tên là thành phố Tương Lai. Tên nghe thì tương lai vãi chưởng, nhưng mà hơi người thì gần như là không có. Cả tòa nhà, tính cả nhà tôi chắc cũng chỉ có 3-4 hộ sáng đèn. Bố mẹ tôi cũng thật là gan lớn, thấy ở đây có tiềm năng tăng giá, liền ném tôi và bà nội đến đây khai hoang. Nói thật thì nơi này yên tĩnh đến nỗi buổi tối tôi hắt xì một cái cũng nghe thấy tiếng vọng, cứ như là sống trong bối cảnh của trò chơi thoát khỏi mật thất vậy. Đại Đảm à, bài tập làm xong chưa? Ngủ sớm đi nhé. Rồi, biết rồi. Lúc đó tôi còn đang chê bai cái nơi khỉ ho có gái này shipper còn phải bật định vị, hàng xóm thì càng VIP hơn. Hoàn toàn không có. Ai mà ngờ được, cái kiểu nơi chim không thèm đẻ trứng, gà không thèm bị này lại là mở đầu hoàn hảo cho chuyện kinh dị. Lúc đó tôi còn ngây thơ nghĩ rằng phiền não lớn nhất chỉ là buổi tối không có chỗ ăn xiên nướng. Lúc đó vẫn còn quá non. Sướng thật, hôm nay được uống trà sữa thả ga. Lần sau nhất định phải đi ăn lẩu. Thằng nào không đi làm chó, yên tâm đi. Về khoản ăn uống thì tao, Vương Đại Đảm này, chưa ngán ai bao giờ. Mà nói thật, mấy anh em mình hôm nay quẩy hơi quá rồi. Gần 11 giờ rồi. Tao phải chuồn gấp đây, không thì lão Phật gia nhà tao lại tưởng tao bị người ngoài hành tinh bắt cóc rồi. Này Đại Đảm, mày sợ vợ à? À không đúng, phải là sợ bà nội mới đúng, lộ hết cả rồi kìa. Thôi được rồi, biến nhanh đi. Trên đường cẩn thận đấy. Nghe nói khu chung cư rách của mày dạo này có ma đấy. Đi chết đi, sau giải phóng ma quỷ cũng bị thanh trừng rồi thằng chó. Chỗ tao ở là khu cao cấp đấy, ánh sáng của thành phố tương lai, có ma gì chứ, có chuột thì đúng hơn. Tỉnh táo đi, tao về đây. Lúc đó tôi còn tự thấy mình ngầu lắm, toát ra hào quang của chủ nghĩa duy vật. Giờ nghĩ lại, cái hào quang đó chắc là do não uống nước phản chiếu ra. Tôi thề nếu biết chuyện gì sẽ xảy ra sau đó, có đánh chết tôi cũng không ở ngoài thêm một giây nào nữa. Đừng nói là trà sữa, cho dù là mãn hán toàn tịch tôi cũng không ăn. Tiếc là đời không có chữ nếu biết sớm, chỉ có đủ thứ tổ cha nó bất thình lình ập đến. Tiếng gì vậy? Nhanh lên. Không lẽ nào đúng lúc quan trọng lại dở trứng? Cái thang máy này có thù với tôi à? Khi tôi nhìn rõ mặt bà lão đó, tôi suýt nữa hét lên. Mặt của bà ta sao nhỉ, như tượng sáp vậy, không một chút biểu cảm, đôi mắt trống rỗng đến đáng sợ. Mà kinh khủng nhất là trong chiếc xe nơi bà ta đẩy không có gì cả, vậy mà bà ta cứ nhẹ nhàng đung đưa tay cầm xe, như thể bên trong thật sự có một em bé vậy. Bà ta xuống thang máy ở tầng 7, tôi mới dám thở phào một hơi. Về đến nhà, bà nội đã ngủ rồi. Tôi nằm trên giường, tim vẫn đập thình thịch. Tôi tự nhủ, có lẽ chỉ là một bà lão hơi lập dị thôi, không có gì to tát cả. Cho đến nửa đêm, tôi lại nghe thấy tiếng của bà ta. Bà nội ơi, bà mau tỉnh dậy đi, có người gõ cửa. Tiếng gõ cửa không giống như tiếng tay người gõ, mà giống như dùng xương để gõ hơn. Tôi trốn trong chăn, toàn thân run rẩy. Một lúc lâu sau, tiếng gõ cửa ngừng lại. Tôi lấy hết can đảm, rón rén đi ra phía cửa. Sao thế này? Đèn hành lang đâu rồi? Sao thế? Nửa đêm nửa hôm la hét cái gì vậy? Có ma, ở đó. Bà lão đó, sao lại? Bà ta che mắt mèo rồi. Nói bậy bạ gì thế? Nửa đêm nửa hôm làm gì có bà lão nào? Có phải gặp ác mộng không? Bà ta ở ngay ngoài cửa.
Cái thứ này ở đâu ra vậy? Nhìn thấy chiếc xe nôi đó, vẻ mặt bà nội tôi cũng chẳng khá hơn tôi lúc nãy là bao. Giây phút đó tôi biết chuyện này không ổn chút nào. Không phải một mình tôi hoa mắt hay mơ ngủ, mà bà lão đó, bà ta thật sự đã đến. Sáng sớm hôm sau, tôi với hai quầng thâm mắt to đùng kể lại toàn bộ sự việc tối qua cho bà nội nghe. Bà nội nghe xong, sắc mặt tái mét, đập đùi một cái. Thật là quá đáng. Cái thứ thất đức đến bốc khói nhà ai thế này? Nửa đêm nửa hôm không ngủ, đẩy cái xe rách đi khắp nơi dọa người. Đi, theo bà nội xuống ban quản lý, để bà xem là yêu ma quỷ quái phương nào đang tác oai tác quái. Sự việc là như thế đấy. Ban quản lý các anh làm ăn kiểu gì vậy? Nửa đêm nửa hôm ai cũng có thể tự tiện vào tòa nhà của chúng tôi sao? Còn cái xe nôi kia nữa, bây giờ vẫn còn chặn ở cửa nhà chúng tôi đấy. Dọa cháu trai cưng của tôi sợ chết khiếp rồi. Các anh phải cho chúng tôi một lời giải thích. Bác gái, bác đừng kích động. Chuyện này chúng cháu nhất định sẽ điều tra. Có thể là chủ hộ nào đó bày trò trêu chọc thôi ạ. Hoặc là có phải là người thân nào đó của nhà bác mang đến mà quên chưa nói với bác không ạ? Không thể nào. Bà lão đó, con nhìn rất rõ. Trông rất đáng sợ. Bà ta còn bấm tầng 7 nữa. Đúng, tầng 7. Tiểu Lý à, cậu mau cùng chúng tôi lên tầng 7 xem. Rốt cuộc là nhà nào thất đức như vậy? Cái gì? Tầng 7? Không thể nào, hiện tại tầng 7 hoàn toàn không có ai ở. Bây giờ vẫn còn là nhà thô cả. Đừng nói là bà lão với xe nôi, đến đội thi công cũng không có ạ. Lúc đó, tôi và bà nội đều ngớ người ra, cũng yêu cầu ban quản lý trích xuất camera. Nhưng vì là khu chung cư mới, nhiều camera vẫn chưa lắp đặt hoàn chỉnh. Đoạn ghi hình của thang máy tối qua cũng vừa đúng lúc đang trong tình trạng bảo trì, nên không quay được gì cả. Sau đó, chiếc xe nôi đó bị ban quản lý xử lý như đồ bỏ đi. Sau khi mẹ tôi về, bà nội khăng khăng nói là do tôi áp lực học hành quá nên sinh ra ảo giác. Tôi cũng hy vọng đó chỉ là ảo giác, nhưng tiếng cọt kẹt đó lại như một lời nguyền khắc sâu vào tâm trí tôi. Mỗi khi đêm khuya buông xuống, âm thanh đó lại vọng lên từ dưới lầu. Lúc thì vang vọng trong khoang thang máy, lúc thì thậm chí ngay bên giường tôi, rõ ràng đến giận người. Như thể bà ta đang ở rất gần.